nói một câu hay nói cái nút cu cái chú Chiến có thử mở hết máy cho anh thay cái gì không phải nguyên bản của anh. Vâng, cái này là vẫn nguyên bản. Nguyên bản của anh và lấy anh 650. Mấy anh nó Nhưng mà tuốt đấy à? Lúc đầu là nói đến 600, xong sau lại nói là 650. đưa thì chưa lúc ví ra thì nó bảo 600. Thôi ví ra thì nó bảo 600. Nhưng mà về vẫn không đánh được đúng không? Đánh được mấy bữa tuyết nữa đây. Không phải anh áo tuyết. Nói thì đưa thằng nào vớt nó gửi. Mà thấy chấm tí xong rồi nghe điện thoại thôi. Nó sửa nó kéo gì đâu mà lấy tiền. Chờ đến nửa ngày. Thế là mấy tháng Xong mình chờ dài như là nó là hỏng ấy. Cái máy người ta nguyên bản chưa thay cái gì. Gọi thứ còn nguyên. Không phải cái gì nó đáng giá lấy tiền. Bây giờ nó không lấy 200 tiền công rồi em lấy tiền công. Tôi nhìn khoảng nó ngồi, nếu mà nó ngồi thì sửa thì khoảng tầm 1 tiếng hồi là nhiều. Còn tiếng 200 thì ông quá đi hết người. Cái từ bác từ ở chỗ Thái Bình ấy về nhà Tuất tới sao? 30 cây à? 30 cây cơ.